Thaco Podcast. Những thông tin, những góc nhìn, những câu chuyện thú vị, hữu ích từ khách mời với đa dạng chủ đề. Xuất bản vào thứ 6 cách tuần trên website và ứng dụng My Thaco. Chào mừng quý lãnh đạo và quý anh chị đến với Thaco Podcast. Tôi là Ngọc Luân, sẽ đồng hành cùng với quý lãnh đạo và quý anh chị trong tập podcast ngày hôm nay. Thaco Podcast sẽ phát sóng vào thứ 6 cách tuần trên website mythaco.vn và ứng dụng My Thaco. Kính thưa quý vị, sức khỏe tinh thần là cụm từ có 85 triệu kết quả tìm kiếm trên Google và là một trong những chủ đề nhận được rất nhiều sự quan tâm, đặc biệt là sau giai đoạn hậu Covid. Đây cũng là chủ đề mà nhiều doanh nghiệp chú trọng trong bối cảnh thị trường lao động và việc làm liên tục có nhiều thay đổi. Tuần này, Thaco Podcast sẽ gửi đến quý lãnh đạo và quý anh chị những chia sẻ thú vị về sức khỏe tinh thần trong công việc của bác sĩ Nguyễn Thị Minh Tuyết, Giám đốc phòng khám đa khoa Medigo. Bác sĩ Tuyết cũng là người đã trực tiếp thực hiện công tác khám và tư vấn sức khỏe cho cán bộ nhân viên tại Thaco trong những năm qua. Trước khi đến với phần chia sẻ của tập podcast ngày hôm nay, kính mời quý vị cùng lắng nghe phần điểm tin với những nội dung như sau. Giảm thuế trước bạ, trợ lực kích cầu thị trường ô tô. Việc áp dụng chính sách giảm 50% lệ phí trước bạ với ô tô sản xuất lắp ráp trong nước từ ngày 1 tháng 7 mở ra cơ hội kích cầu thị trường ô tô. Theo một số khách hàng, chính sách giúp người mua ô tô tiết kiệm được từ vài chục đến cả trăm triệu đồng. Các chuyên gia cho rằng chính sách này sẽ hỗ trợ doanh nghiệp giảm áp lực về tài chính, tạo ra dòng tiền lưu chuyển cho hoạt động sản xuất kinh doanh, cải thiện nhu cầu thị trường. Thông tư 33 kịp thời tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp xuất nhập khẩu. Bộ Tài chính đã ban hành thông tư 33 quy định về xuất xứ hàng hóa xuất nhập khẩu để kịp thời tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp xuất nhập khẩu, có hiệu lực từ ngày 15 tháng 7. Nổi bật là quy định hàng hóa của doanh nghiệp nhập khẩu không phải lưu kho quá lâu ở cảng để chờ chứng từ gốc làm thủ tục, giúp doanh nghiệp giảm chi phí logistics, góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh. Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất được quyền điều chỉnh dự án nhà ở thương mại. Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất chính phủ phân cấp quyền chủ động điều chỉnh các dự án nhà ở trên địa bàn thành phố, trong đó có việc được điều chỉnh dự án xây dựng nhà ở thương mại sang nhà ở xã hội, nhà ở phục vụ tái định cư. Việc đề xuất này nhằm phát huy quyền tự chủ, tự chịu trách nhiệm của chính quyền thành phố trong việc thực hiện nhiệm vụ quản lý nhà nước trên địa bàn. Xuất khẩu rau quả có thể xác lập kỷ lục 5 tỷ đô la Mỹ trong năm nay. Trong 6 tháng đầu năm, xuất khẩu rau quả vẫn ghi dấu ấn với 2,8 tỷ đô la Mỹ, bằng 81,8% của cả năm 2022. Ngành hàng rau quả hoàn toàn có khả năng đạt mục tiêu 4 tỷ đô la Mỹ cho cả năm và thậm chí xác lập kỷ lục mới. Cụ thể, trong 5 tháng đầu năm, 5 loại trái cây chiếm giá trị cao nhất gồm sầu riêng 37%, thanh long 19%, chuối 12%, mít 9%, xoài 7%, còn lại là các quả như dưa hấu, dừa, ớt, chanh leo. Vừa rồi là phần điểm tin và ngay sau đây kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị cùng đến với phần chia sẻ của tập Thaco Podcast. Trân trọng chào đón vị khách mời ngày hôm nay, bác sĩ Nguyễn Thị Minh Tuyết, Giám đốc phòng khám đa khoa Medigo. Trân trọng kính chào bác sĩ Minh Tuyết. Được biết bác sĩ Minh Tuyết đã từng tham gia thực hiện công tác khám sức khỏe tại Thaco trước đây và hôm nay Thaco Podcast rất hân hạnh mời bác sĩ Tuyết đến với tập phát sóng lần này để chia sẻ về chủ đề sức khỏe tinh thần. Xin chân thành cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian tham gia ngày hôm nay. Chào Lân, hôm nay tôi rất là hân hạnh được tham gia chương trình này, chia sẻ về sức khỏe tinh thần đối với tập đoàn của mình. Dạ vâng, xin được chào bác sĩ. Thưa bác sĩ, ngày hôm nay chúng ta nói về một chủ đề rất là được nhiều người quan tâm. Xin được hỏi câu hỏi đầu tiên là bác sĩ có thể cho biết cụ thể hơn thế nào là sức khỏe tinh thần ạ? Sức khỏe tinh thần hay nói khác hơn là sức khỏe tâm thần. Thì theo Tổ chức Y tế Thế giới, sức khỏe tinh thần nó là nền tảng cho sức khỏe và hoạt động hiệu quả của cá nhân. Sức khỏe tinh thần không chỉ là trạng thái không có rối loạn về tinh thần mà còn bao gồm cả những cái suy nghĩ, học hỏi, hiểu được cảm xúc của một người và phản ứng của người đó. Sức khỏe tinh thần là một cái trạng thái cân bằng bên trong cơ thể như là thể lý, tâm lý, niềm tin, tín ngưỡng và sức khỏe bên ngoài cơ thể là môi trường, xã hội và văn hóa. Các cái yếu tố về thể chất, tâm lý, văn hóa, tinh thần nó đều liên quan với nhau và nó tạo thành một cái thể thống nhất. Do đó nó tạo lên một thể chất và tinh thần hoàn thiện. Để nói ngắn gọn hơn về sức khỏe tinh thần
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, xếp nó là một cái sức khỏe đứng hạng thứ 2 sau các cái vấn đề về bệnh tim mạch. Dạ vâng, theo những gì bác sĩ vừa chia sẻ thì để có một sức khỏe tốt toàn diện thì ngoài về sức khỏe thể chất ra thì chúng ta cần phải đảm bảo về sức khỏe về tinh thần nữa, đúng không ạ? Vậy thì thưa bác sĩ, theo bác sĩ thì sức khỏe tinh thần và hiệu quả công việc có mối liên hệ mật thiết với nhau như thế nào ạ? Theo bác sĩ, sức khỏe tinh thần và hiệu quả công việc là có mối liên hệ chặt chẽ với nhau. Gần đây chúng ta xem nhiều phương tiện thông tin đại chúng hay các cụm từ như là rối loạn tâm thần phân liệt hay là rối loạn tâm thần lo âu và rối loạn tâm thần tự kỷ. Thì khi mà một cái cơ thể khỏe mạnh thì sẽ chứa đựng một cái tinh thần sáng suốt. Khi mà sức khỏe tâm thần nó bị giảm sút thì do đó nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều đến công việc. Bệnh nhân sẽ không có tham gia được vào những cái công việc xã hội bình thường mà người ta đã trở thành gánh nặng của gia đình và xã hội. Vì vậy, trong buổi nói chuyện hôm nay chúng ta sẽ đề cập đến những cái vấn đề sức khỏe tâm thần, nó giống như là một cái thông điệp để mà chúng ta nhận diện ra những cái bệnh để là ngăn ngừa cũng như là làm tốt hơn trong cơ quan của mình. Đơn cử như cái rối loạn tâm thần lo âu thôi. Nguyên nhân và chẩn đoán như sau: một chiếc lá rơi cũng làm em hoảng sợ, một ánh nhìn để anh mất ngủ cả trăm năm, một câu nói nghe thì nó rất là nhẹ nhàng nhưng mà thực ra cái hậu quả và cái bệnh thì nó lại nặng. Những người mà họ bị rối loạn lo âu á, thì họ sẽ có những cái biểu hiện là lo lắng quá mức, sợ hãi thường xuyên mà không có một cái lý do rõ ràng. Có những cái cơn hoảng sợ được xem là khởi đầu của sự sợ hãi. Lo lắng có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Lo âu kéo dài từ ngày này sang ngày khác cũng như là từ ngày sang đêm làm cho người ta mất ngủ. Rối loạn lo âu thường á, là nó một cái cảm xúc đặc trưng bởi những cái cảm xúc lo âu, lo sợ lan tỏa, khó chịu mơ hồ kèm theo những cái triệu chứng tinh thần, thần kinh tự chủ như sau, như là bệnh nhân có vã mồ hôi, nhức đầu, đau ngực, khô miệng, bệnh nhân có khó chịu ở thượng vị, bứt rứt đứng ngồi không yên hay là không bao giờ đứng yên một chỗ. Chúng ta cần phải phân biệt giữa lo âu thông thường trong đời sống và bệnh lý. Cái lo âu thông thường thì khi mà bệnh nhân đã hết lo âu rồi thì bệnh nhân trở về bình thường. Còn cái lo âu bệnh lý thì bệnh nhân lẩn quẩn trong cái rối loạn và không thể nào thoát ra được nếu như không có sự trợ giúp của môi trường và xã hội cũng như là sự điều trị của bác sĩ. Dạ vâng ạ. Theo như bác sĩ vừa chia sẻ thì có lẽ là nhiều khán thính giả nghe chương trình cũng sẽ hơi bị lo lắng bởi vì đôi khi cũng sẽ thấy mình ở trong đó. Thưa bác sĩ, với kinh nghiệm của mình thì bác sĩ có thể cho biết đâu là những vấn đề sức khỏe tinh thần mà nhân viên sẽ dễ gặp phải và cách nhận diện những vấn đề đó? Thì những cái vấn đề mà sức khỏe tinh thần mà nhân viên gặp phải và cách nhận biết những cái vấn đề này, một cái biểu hiện và một số biểu hiện triệu chứng cơ bản giúp cái người sử dụng lao động nhận biết và phân biệt nhân viên mình đang rơi vào trạng thái căng thẳng, gặp những cái vấn đề trong công việc tinh thần. Có thể kể tới như là nhân viên là luôn cảm thấy mệt mỏi, tiêu cực, giảm cái hứng thú với công việc, không có khả năng tập trung và tập trung kém, luôn luôn cảm thấy tách biệt với tổ chức, hiệu suất công việc giảm và không có muốn thăng tiến hay là phát triển. Người thì hay là dễ nóng tính, tranh luận khi có vấn đề, thường xuyên vắng mặt và gặp nhiều mâu thuẫn trong mối quan hệ không tốt đối với các thành viên khác, bất đồng và thiếu sự hợp tác, thường xuyên có định kiến với đồng nghiệp và nhiệm vụ được giao. Thì qua những cái triệu chứng đó, các bộ phận nhân sự phải nhận biết nhân viên này và cùng nhau hỗ trợ cho họ để cùng tiến bộ. Vậy theo bác sĩ nên hay không trong việc chia sẻ với đồng nghiệp hay là chia sẻ với cấp trên về vấn đề sức khỏe tinh thần của mình ạ? Theo bác sĩ thì trong cái việc mà chia sẻ những cái vấn đề khúc mắc cũng giống như là những cái ách tắc về tinh thần thì rất là nên, bởi vì về bản chất sức khỏe tâm thần, tinh thần của cá nhân và doanh nghiệp được bảo đảm thì họ mới phát huy hết được nội lực. Song hành cùng với sự tăng trưởng của doanh nghiệp thì cùng nhau tạo nên một cái tổ chức phát triển bền chặt. Vì vậy xây dựng tốt các yếu tố con người thì hãy bắt đầu sẵn sàng tìm hiểu, lắng nghe những cái tâm tư, nguyện vọng của người lao động. Để cho người lao động sẵn sàng chia sẻ, lắng nghe thì mình phải có tạo ra được cái môi trường lao động cũng giống như người ta gọi là môi trường lao động an toàn và cái văn hóa doanh nghiệp bền vững. Thì cái môi trường lao động an toàn sẽ giúp các cái thành viên cởi mở, mở lòng, chia sẻ lẫn nhau
Và đôi khi cái người mà quản lý biết được cái kỹ năng cũng giống như khả năng để phân công cho phù hợp và tìm người để hỗ trợ và giúp cái nhân viên này để vượt qua cái sang chấn tâm thần. Dạ vâng. Và thưa bác sĩ, xin bác sĩ cho biết những giải pháp để mà có thể chăm sóc sức khỏe tinh thần cho cán bộ nhân viên tại văn phòng hay là tại các khu công nghiệp ạ? Theo bác sĩ thì những cái giải pháp để mà mình chăm sóc sức khỏe tinh thần cho cán bộ nhân viên tại văn phòng của khu công nghiệp thì gồm có những giải pháp như sau. Về giải pháp thứ nhất là vệ sinh tinh thần. Trước giờ mình nghe nhiều về vệ sinh phòng, vệ sinh không khí chứ chưa có nghe về vệ sinh tinh thần. Nhưng chúng ta cũng nên ví dụ như là sức khỏe tinh thần nó giống như một cái căn phòng trống. Bên trong chứa nhiều cảm xúc, suy nghĩ. Trong những cái cảm xúc suy nghĩ đó có tích cực và tiêu cực. Thì mình hãy vệ sinh có nghĩa là bỏ đi, buông đi những cái cảm xúc tiêu cực. Giữ lại những cái cảm xúc tích cực để có cái sức khỏe tinh thần khỏe mạnh và sáng tạo. Thứ hai là vệ sinh giấc ngủ cũng tương tự như vậy. Mình phải nhận diện được những cái cảm xúc được yêu thích, những cái như buồn, bã, lo, sợ, mệt mỏi thì mình cũng nhận diện và loại bỏ nó. Còn nếu khi mà mình đã nhận diện, đã chia sẻ, đã loại bỏ mà không có cải thiện tốt thì lúc đó sẵn sàng gọi tới bác sĩ tư vấn. Đối với nhân viên thì để cho cái sức khỏe tinh thần tốt thì tham gia một cái số hoạt động xã hội, những cái chuyến từ thiện, những cái công tác cộng đồng và tham gia cùng với lại nhiều gia đình và cân bằng giữa cái công việc và nghỉ ngơi, tăng cường hoạt động thể lực, kích hoạt văn hóa văn nghệ. Những cái khối, ví dụ như là những cái khối sản xuất á, thì người ta hoạt động về thể lực quen rồi thì bắt đầu tham gia tích cực nhiều hơn về cái hoạt động về tinh thần. Nói chung hòa lẫn để có những cái cuộc thi đua sáng tác, những văn hóa thể thao khác để làm cho cái sức khỏe tinh thần của doanh nghiệp nó khỏe mạnh lên. Và về tập đoàn Thaco thì bác Tuyết rất là ngưỡng mộ. Ngay từ đầu tiên khi mà bác đi khám sức khỏe định kỳ mà nghe nhân viên của mình hát bài quốc ca đã làm cho bác cảm động lắm. Cái điều đó có được thì cũng phải do là sức khỏe tinh thần và sức khỏe thể chất thật tốt thì mới hăng say và vui vẻ trong công việc và trong cuộc sống được, đúng không ạ? Xin được cảm ơn bác sĩ vì những cái chia sẻ ngày hôm nay rất là hữu ích đối với rất nhiều người và kính chúc bác sĩ thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc, có thật nhiều niềm vui trong cuộc sống. Được tham dự buổi chia sẻ hôm nay, bác rất là vui vẻ và mong được có nhiều dịp khác để cái nội dung chia sẻ nó phong phú hơn. Xin cảm ơn bác sĩ rất nhiều. Thưa quý vị, trước khi khép lại tập podcast ngày hôm nay, kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị lắng nghe một số hoạt động nội bộ đang diễn ra tại Thaco. Vào sáng ngày 28 tháng 7 năm 2023, tại hội trường tầng 4 showroom BMW Nguyễn Văn Trỗi, quận Phú Nhuận, sẽ tiếp tục diễn ra chương trình hiến máu tình nguyện năm 2023 với 200 cán bộ nhân viên các công ty tỉnh thành tại thành phố Hồ Chí Minh và nhân sự tại văn phòng Sadora tham gia. Ban tổ chức sẽ email thông tin chi tiết đến các nhân sự. Liên hệ hỗ trợ qua email chị Lý Thị Thu Thanh, lithithuthanh@thaco.com.vn. Từ nay đến ngày 31 tháng 7 năm 2023, thương hiệu Pierre Cardin tại Thisomon Sala áp dụng ưu đãi 10% trên tổng hóa đơn dành cho cán bộ nhân viên Thaco và tập đoàn thành viên. Ngoài ra, các thương hiệu khác cũng triển khai nhiều chương trình khuyến mãi dành cho khách hàng đăng ký thành viên Thisomon. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thaco Podcast số 3. Thay mặt những người làm chương trình, chân thành cảm ơn quý lãnh đạo và quý anh chị đã đón nghe. Thaco Podcast sẽ phát sóng vào thứ 6 cách tuần trên website mythaco.vn và ứng dụng MyThaco. Kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị cùng đón theo dõi. Thaco Podcast mong nhận được chia sẻ, đóng góp xây dựng thông qua mục like, bình luận trực tiếp tại MyThaco hoặc gửi câu hỏi trong mục hỏi đáp trên trang ứng dụng MyThaco. Trân trọng kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở tập podcast tiếp theo.